Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Hàn Lập ra tay diệt tộc Phó Gia thì tin tức Phó Gia bị một tu sĩ Nguyên Anh Kỳ bí ẩn đồ sát trong chớp mắt lan truyền khắp nơi, gây ra một cơn địa chấn. Đặc biệt, hai hộ pháp của Ma Diệm Môn cũng bay màu trong vụ này. Chính vì thế, tông môn này tức lồng lộn, tuyên bố sẽ truy sát hung thủ đến cùng và đòi lão tổ Nguyên Anh Kỳ của họ phải ra mặt nói chuyện. Truyền thông rầm rộ là thế, nhưng ai cũng biết đây chỉ là võ mồm cho đỡ mất mặt mà thôi, vì kẻ địch là một lão quái Nguyên Anh Kỳ, tìm đâu ra mà trả thù. Cùng lúc ấy, cả tu tiên giới ở Nguyên Vũ Quốc bắt đầu một cuộc tranh giành mới, xâu xé những tài nguyên mà Phó Gia để lại. Trong khi đó, hung thủ thật sự không hề cao chạy xa bay như mọi người lầm tưởng. Hàn Lập ung dung mang thủ cấp của Phó lão tổ đến một ngọn núi vô danh, đây là nơi ở cũ của hai người bạn quá cố, Tân Như Âm và Tề Vân Tiêu. Tuy nhiên, vừa đặt chân đến nơi, hắn chợt cảm thấy thất kinh khi nơi này lại có người ở và còn có cả cấm chế. Vậy là Hàn Lập nhẹ nhàng phá cấm chế, bước vào và đối mặt với một phụ nữ trung niên. Không ngờ, đối phương lại nhận ra hắn. Thì ra, người phụ nữ này là cháu gái của Tiểu Mai, nha hoàn năm xưa của Tân Như Âm. Gia đình bà đã ở đây suốt hơn 100 năm chỉ để chờ đợi Hàn Lập. Sau khi mời hắn vào nhà, rót nước pha trà và nói khách khí vài lời, thì thiếu phụ cũng liền cho hắn biết Tân tiểu thư trước khi qua đời có để lại di ngôn, muốn giao một vật cho tiền bối, nhưng điều kiện là phải hoàn thành lời hứa tiêu diệt Phó Gia. Và để chứng minh, Hàn Lập không nói nhiều, hắn đứng dậy, ném thẳng cái hộp gỗ lên bàn, người phụ nữ run rẩy mở ra, bên trong chính là thủ cấp của Phó Gia lão tổ. Lời hứa đã thành, bà lập tức giao cho Hàn Lập một chiếc hộp ngọc được chôn giấu rất kỹ. Bên trong hộp là một cái ngọc giản đã bị phong ấn, vừa đưa cho Hàn Lập, thanh âm bà vừa lên tiếng nói. Tổ mẫu của vạn bối từng tò mò xem thử, kết quả hôn mê một ngày một đêm. Sau đó, tổ mẫu liền lập tức tìm đến một người chế phù cao cấp, phong ấn ngọc giản này, không cho phép hậu nhân xem xét. Vạn bối mặc dù trong lòng tò mò, nhưng tu vi chính mình còn thua xa tổ mẫu, nên càng không có dũng khí. Bỏ ngoài tai lời cảnh báo, Hàn Lập nhận hộp ngọc về, chỉ khẽ phẩy tay một cái, cấm chế kia liền được giải trừ. Chứng kiến một màn này, phụ nhân trong lòng vô cùng kinh hãi. Hàn Lập xem qua ngọc giản trong tay một lần, sau đó bình thản cất lời. Thứ trong ngọc giản đích xác đối với ta trợ giúp rất nhiều, ta sẽ không khách khí nhận lấy. Có điều, chỉ vì việc này, ngươi phải chờ đợi nhiều năm như vậy, trong lòng tại hạ có chút áy náy, nơi này chỉ có một mình ngươi ở thôi sao? Ở phía đối diện, thanh âm rất nhanh vang lên đáp, đương nhiên không phải, phu quân của ta cũng là người tu tiên, nhưng tư chất không tốt lắm, tu vi cũng ngang ngửa ta, còn có một khuyển tử nhỏ tuổi, tư chất linh căn cũng được, nhưng không có cao nhân chỉ điểm, càng không có cách nào tiến vào tông phái tu tiên, tiền bối có thể... Hàn Lập chỉ nghe một chút liền hiểu ý, hắn cất lời rồi nói, đạo hữu, nếu là hậu nhân của Tiểu Mai, lại vì tại hạ bảo tồn vật này lâu như thế, ta mặc dù sẽ không thu đồ đệ, nhưng sẽ cho lệnh lang một cái cơ hội trúc cơ. Ở đây có một viên trúc cơ đan cùng 2 bình đan được đại bổ ích đối với luyện khí kỳ, có thể trúc cơ thành công hay không, vậy hãy xem tạo hóa của hắn. Chỉ cần trúc cơ thành công, tiến vào tu tiên đại phái hoặc đại gia tộc, hẳn là cũng có hy vọng. Phụ nhân nghe lời này, trong lòng mừng rỡ, miệng liên tục tạ ơn, thế nhưng để đảm bảo bí mật không bị lộ, Hàn Lập hành động cực kỳ quyết đoán, hắn ra hiệu cho Ngân Nguyệt đánh ngất người phụ nữ, sau đó dùng bí thuật phong ấn một phần ký ức của bà ta lại. Từ nay, bà ta sẽ chỉ nhớ mình gặp được một cao nhân tốt bụng ban cho đan dược, hoàn toàn quên mất cái tên Hàn Lập. Như vậy, hắn chẳng những tránh được phiền toái không đáng có, mà người phụ nữ này cũng sẽ không gặp phải họa sát thân. Sau khi làm xong mọi việc và bái tế hai người bạn, Hàn Lập lặng lẽ rời đi. Lúc này, Ngân Nguyệt mới nghi vấn hỏi, rốt cuộc trong ngọc giản có thứ gì, tựa hồ chủ nhân rất coi trọng vật này. Hàn Lập đang bay trên trời, chậm rãi nói, là một điển tịch trận pháp thời kỳ Hồng Hoang, bên trong có vài loại thượng cổ đại trận thâm ảo, lấy tài nghệ trận pháp của ta bây giờ, trong khoảng thời gian ngắn cũng không cách nào lĩnh ngộ, nhưng ngoại trừ trận pháp, cũng có ghi lại một loại bí công phi thường kỳ lạ, ta thấy rất có hứng thú. Bí công, lấy kiến thức cùng huyền âm kinh của chủ nhân bây giờ, còn có thể có bí công gì cũng làm cho chủ nhân thấy hứng thú. Thần thông rất nổi danh, nhất khí hóa tam thanh, người đã từng nghe qua. Cái gì? Ta nói bí thuật nghịch thiên như thế này, đạo môn như thế nào dễ dàng ngoại lưu, chẳng lẽ đạo môn không biết được? Ánh mắt Hàn Lập vốn nhàn nhạt, bỗng có chút cổ quái, trong mắt lộ ra thần sắc hưng phấn, hắn mỉm cười nói, bí công ngọc giản ghi lại, mặc dù không phải huyền công nhất khí hóa tam thanh, nhưng cũng là một loại thần thông ma đạo, gọi là huyền mục hóa anh đại pháp. Công pháp này chính là bí thuật bồi dưỡng nguyên thần thứ hai, thậm chí có thể thúc giục nguyên anh thứ hai đi ra. Ngân Nguyệt nghe vậy, phấn chấn hẳn lên, thần thông Hàn Lập càng lớn, khoảng cách tới mục tiêu của nàng càng gần. Sau khi bình ổn lại tâm trạng, Hàn Lập trầm giọng nói, thật sự có phải hay không, còn không biết, cần phải trở lại Lạc Vân Tông, cẩn thận nghiên cứu một phen. Có điều pháp trận ngọc giản ghi lại phía trước chính là thượng cổ đại trận vô cùng quý giá. Nghe đến đây, Ngân Nguyệt như nhớ tới cái gì, liền nhắc nhở nói, xem ra cơ duyên tạo hóa của chủ nhân quả thật là rất tốt. Có điều, mặc dù uy lực bí công ma đạo không dưới bí thuật đạo môn, tu luyện cũng tốt hơn một chút, nhưng tốt nhất khi chủ nhân trở về, hãy cẩn thận xem một chút, coi công pháp này có cái gì không ổn. Cái này ta cũng biết, tự nhiên sẽ cẩn thận, nếu thật có chỗ không thích hợp, ta cũng sẽ không tu luyện. Ngân Nguyệt nghe Hàn Lập nói thế, nhất thời an tâm, nhưng sau đó nàng lại có chút kỳ quái hỏi, chủ nhân, bây giờ phương hướng phi độn tựa hồ không phải Khê Quốc, chẳng lẽ không định quay về Lạc Vân Tông?
tạm thời không trở về Khê Quốc, nếu đã đến nơi đây, ta cũng định đi Việt Quốc xem một chút. Dù sao năm đó, ta xuất thân tại nơi này, có một cái trần duyên thế tục cần làm, nếu không trong lòng sẽ luôn cảm thấy vướng mắc, không có lợi cho việc tinh tiến tu vi của ta sau này. Nói rồi, hắn tức tốc bay đi. Đến đây thì cũng hết tập 162 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.